Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay An sẽ chia sẻ với các bạn một vụ án cũng gây chấn động một khu vực huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp. Mà bây giờ khi nhắc lại, người dân ở đây cũng còn hoang mang và lo sợ. Để không mất thời gian các bạn, An sẽ đi vào cái sự việc này cho các bạn cùng tham khảo ha. Vào một ngày tại khu vực miền Tây sông nước, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, xuất hiện một người đàn ông với dáng vẻ cũng không có gì gọi là quá đặc sắc, ưa nhìn, mặc trên mình một chiếc áo bà đen. Và ông này tên được sau này thì được đặt với biệt danh là ông thầy Hai Tân. Và cái ông thầy Hai Tân này với cái biệt tài là biết cách ăn nói và biết làm quen với những người lạ, cho nên mới đầu ổng vào khu vực này ổng ở và ổng đã làm quen được với người dân tại khu vực này. Và ổng cũng nói lên, giới thiệu sơ sơ là ổng là một ông thầy và biết cách chữa trị và cũng biết về bùa phép, giúp đỡ bà con lối xóm tại khu vực này thôi. Và một số người dân đã mon men tới thử xem ông thầy này có như những gì ổng nói không. Thì có một số người thành công và một số người không thành công. Nhưng những người thành công họ đi làm ăn xa, hoặc là họ trải nghiệm được là ông này, ông thực sự là đúng như vậy. Và miệng truyền miệng và tai truyền tai. Những người thành công này họ đi giới thiệu cho nhiều người tại khu vực, có thể là lan rộng ra những cái tỉnh lân cận luôn, những nơi lân cận. Thì vào một ngày nọ, có một người tên là chị Thể. Thì cái chị Thể này là một người cho vay nặng lãi tại các chợ. Không biết làm sao mà chị Thể này rất là khó khăn trong vấn đề mà đòi tiền các con nợ. Và nghe được tin là ông thầy Hai Tân này biết làm bùa phép. Vào một ngày đẹp trời nọ, chị Thể này mới mon men đến đại bản doanh của ông thầy Hai Tân và trình bày về sự việc của mình là cho vay nặng lãi nhưng rất là khó khăn trong vấn đề đòi nợ. Thì sau khi nghe sự việc của chị Thể xong, ông thầy Hai Tân có làm bùa phép và kêu chị Thể này về. Và sau khi chị Thể này về thì cái thời hạn mà trả nợ với con nợ rất là đều và không có sự trễ nải trong đó. Và lúc đó chị Thể đã thần tượng và rất là mê muội cái ông thầy Hai Tân này. Một thời gian sau khi qua lại với nhau thì chị Thể này mới nguyện làm vợ hờ của ông thầy Hai Tân và nguyện làm giúp tế lương thực cho ông thầy Hai Tân. Trong cái quá trình chung sống với nhau thì ông thầy Hai Tân này mới chia sẻ và nói chuyện với chị Thể về cái vấn đề là luyện thiên linh cái. Thì cái luyện thiên linh cái này là sẽ là giúp cho sức khỏe mình tràn trề, súng bắn không lũng luôn, súng bắn không thủng, và có thể gọi là muốn gì được đó. Thì sau cái quá trình mà được ông thầy Hai Tân này truyền bá cái việc mà luyện thiên linh cái đó, chị Thể này mới tiếp tay và đi giới thiệu với mọi người dân bà con tại khu vực này là ông thầy Hai Tân này rất giỏi trong vấn đề mà bùa phép và trị bệnh khỏi, cũng như những vấn đề về chuyện gia đình, cũng như là vợ chồng bỏ nhau và vợ chồng mà có thể là xa nhau rồi quay lại, hoặc là vợ chồng không muốn ở với nhau nữa là có thể bùa phép để chia tay với nhau. Và trong cái xóm đó có một người, thì chị này thì tên là P, chị B. Thì chị B này là một người trẻ, khoảng cỡ 20 mấy tuổi hơn. Thì chị B này mới có một gia đình, đã lập gia đình và có một đứa con. Và sau khi lập gia đình xong thì không muốn là ở lại với gia đình để làm ăn, mà đi xa, làm ăn xa, cụ thể là lên Long An để bán quán. Thì lúc bán quán á, người chồng có điện thoại lên cho chị B này liên tục, và chị B này cảm nhận được là khó chịu, và anh chồng cũng nghĩ là giống như là chị B này có cái gì đó mối quan hệ bất chính nơi khác, cho nên chị B này rất là khó chịu.
Và khi về lại nhà thì có liên hệ với người mẹ của mình, thì nói là mẹ ơi, không biết trong vùng mình có ông thầy nào biết làm bùa phép để ngưng lại cho chồng con, đừng có điện thoại nó phá lung tung nữa, con làm ăn không có được. Thì cái người mẹ của chị B này mới lên tiếng nói là trong vùng này có ông thầy Hai Tân, ông làm bùa hay lắm. Rồi sáng hôm sau thì mẹ cùng với chị B này có qua bên đại bản doanh của nhà ông thầy Hai Tân. Thì bữa đó vô tình thì sao không biết là ông thầy Hai Tân này là ông đi đám về, nên ông nói là hẹn vào ngày bữa sau. Và bữa sau nữa là chị B này có đi qua, nhưng đi qua một mình và chèo xuồng đi qua, tại lúc đó là mùa nước nổi. Thì khi bước vào trong cái đại bản doanh của ông thầy Hai Tân này, chị B có trình bày về vấn đề là chồng mình và muốn đi làm ăn xa như vậy. Thì sau khi ông thầy Hai Tân này ông làm bùa phép xong thì ông cho chị B này uống một cái ly nước được gọi là nước thuốc. Rồi sau đó ông ta đã siết cổ chị B này và dẫn đến là tắt thở, ngạt thở. Và cái sự việc nó nghiêm trọng hơn mà kinh khủng khiếp hơn là sau khi ông thầy Hai Tân này ổng mới siết cổ chết chị B này thì ổng mới dùng dao lam và cạo sạch lông tại cái vùng kính của bộ phận sinh dục của cái người nạn nhân á, và ổng bỏ vào một cái hũ và ổng dùng kéo cắt những cái sản phẩm giống như là những cái vật có giá trị vàng bạc và để trong cái lư ngay chỗ đốt nhang á. Rồi sau đó ổng mới tiến hành tội ác của mình là chôn xác của chị B này đằng sau nhà, cách nhà khoảng cỡ hình như là 10 mét hay là 20 mét gì đó, cái này An không có nắm rõ. Và chôn không phải là chôn bình thường mà là chôn trong một cái hộc đứng, và sau khi chôn là cách mặt đất là khoảng cỡ 20 đến 25 cm. Và sau khi chôn xong á thì ổng đi vào và ổng cũng luyện bình thường. Và sau đó khi á một ngày không về, 2 ngày không về thì mẹ của chị B này hơi sợ và cũng có cái gì đó linh tính, nhưng cứ nghĩ là con mình đi xa. Mà không biết như thế nào, một ngày nọ là trời xui đất khiến, cái khu vực đó là người dân trong làng á mới thấy đất nó phì lên và quay lại. Và sau khi quay lại thì mới thử dùng cuốc cuốc lên thì phát hiện ra là thi thể của chị B này lòi lên. Và sau đó người dân có trình báo với công an, và sau khi các anh điều tra viên đi đến và xác minh thì lúc đó ông thầy Hai Tân và chị thể này nè mới có cảm giác là hoang mang và lo sợ. Nhưng đến lúc mà mời ông ta lên làm việc thì ông thầy Hai Tân này vẫn chối quanh co là không nhận về cái sự việc trên. Nhưng trong quá trình đi lục lọi và khám xét nhà cửa của ông thầy Hai Tân này thì điều tra viên mới phát hiện ra một số vật có liên quan đến chị B, đó chính là một số cái phần lông á ở ngay bộ phận sinh dục nó còn rớt vương vãi trên cái mặt sàn nhà của ông thầy Hai Tân. Và sau khi xét nghiệm và ADN rồi khám nghiệm tử thi thì người ta phát hiện ra là cái thi thể của chị B này bị siết cổ và sau đó có xâm hại tình dục, và bộ phận sinh dục bị cạo hết phần lông. Rồi xong trong bộ phận sinh dục có bị xâm hại và có một số vết trầy xước. Sau đó là các cơ quan điều tra đã tiến hành bắt cái ông thầy Hai Tân này về. Và ông thầy Hai Tân này cũng quanh co và chưa chịu nhận cái tội của mình. Và trong cái quá trình điều tra đó
là các điều tra viên có khám xét nhà của ông thầy Hai Tân, thì sau khi khám xét xong có phát hiện ra một số giấy tờ liên quan đến một số người bị mất tích gần đây thường xuyên nhất trong thời gian đó tại khu vực. Và không biết sao nữa, thì trong cái quá trình mà đi khám xét thì nghĩ là cái đối tượng là ông thầy Hai Tân này chỉ giết một mình chị B thôi, thì bước ra khỏi nhà là chuẩn bị đi về, và một anh điều tra viên có cái linh tính trong người và quay lại nhìn vào một cái hộp, cái thùng, thì gọi là cái hòm á, giống như là cái thùng, tại một cái góc nhà có để một cái lư hương ở trên. Và sau đó anh ta mới thắc mắc và cũng chưa có an tâm và quay lại. Và sau khi quay lại thì mới đi mò thấy có cái ổ khóa, và anh điều tra viên này mới dùng chìa khóa và mở ra. Mới đầu mở ra thì khi mở cái nắp này ra thì cũng chả có cái gì gọi là nó đáng sợ, nhưng mà nhìn kỹ vào thì bên trong đó là có 3 cái sọ người. Thì 3 cái sọ người đó như thế nào thì An sẽ chia sẻ với các bạn trong phần tiếp theo.